cưới. Cát Tường và Quang Bảo chào đón quý vị đến với chương trình Yêu Là Cưới. Quý vị thân mến, đến với chương trình Yêu Là Cưới thì quý vị sẽ được gặp gỡ các cặp đôi. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về câu chuyện tình yêu của họ và liệu rằng họ đã có những trăn trở gì trước khi họ về chung một nhà với nhau, và liệu rằng có bất kỳ một thử thách nào nữa hay không mà họ cần phải giải quyết. Thì thông qua chương trình, Quang Bảo và chị Cát Tường sẽ giúp cho họ có thể hiểu rõ nhau hơn và sẽ nắm chặt tay nhau để đi đến cuối con đường. Nhưng mà hiện tại Đạt chỉ muốn nói với Nhi rằng là mình yêu nhau nha. Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi anh. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Wow. Mời hai em. Mời hai bạn giới thiệu về mình đi. Vâng, chào anh Quang Bảo và chị Cát Tường. Em tên là Phạm Trần Tiến Đạt. Em hiện là nhân viên văn phòng. Năm nay em 26 tuổi. Đây là bạn gái em. Dạ, xin chào mọi người. Em tên là Nguyễn Thị Ý Nhi. Hiện em đang là giáo viên mầm non. Năm nay em cũng 26 tuổi. Hai bạn gặp nhau khi nào? Dạ, năm 2016 ạ. Tụi em 2016 quen nhau hả? được hơn 1 năm rồi ạ. Đợt đó là em có tham gia một nhóm quyên góp từ thiện cho dịp Trung thu. Thì em phụ trách là công việc là chụp hình để mà gây quỹ. Thì em được cô bé này book chụp, em hẹn chụp nhau. Thì hôm Tụi đó em chụp nhau hả? Dạ không. Dạ, Chụp nhỏ ra. em chụp cho cô bé này thôi. Rồi. Bút chụp hình có trả tiền không? Dạ có với Phải chị, có. mà lúc đó ảnh chụp rẻ lắm, ảnh chụp có 80.000 một tiếng thôi. Là tổng cái thời gian mà bắt đầu từ lúc gặp nhau chụp hình cho đến cái lúc mà đi về á là khoảng hơn 2 tiếng. Nhưng mà cái thời gian mà em tính gọi là tính tiền chụp hình cho em á là chỉ là cái thời gian khi mà ảnh cầm máy, ảnh bấm ảnh chụp cho em, và đến khi mà Anh buông máy. hết chụp nữa thì là em tính là có 1 tiếng thôi. Thì 8 chỗ. Dạ đúng rồi, em mới đưa tờ 100.000. Cái em mới nói thôi giữ luôn đi, đừng thối nha. Anh chị hiểu ông đó lý sự như vậy nên cầm tiền em cũng không nói được gì nữa rồi. Chỉ đơ thôi. Rồi từ sau cái lần đó về tự nhiên có ấn tượng gì về nhau mà lại tiếp tục liên lạc với nhau? Dạ, lần đầu tiên mà em gặp anh ấy thì em cảm thấy là cũng hơi là bất ngờ. Tại vì cái avatar trên Facebook thì quá là lừa đảo. Trời ơi, dễ thương lắm kìa. Người ta là dân chụp hình mà em. Ngoài cũng dễ thương mà. Không, bây giờ ảnh đẹp hơn hồi trước á chị. Hồi lúc trước ảnh ốm nhơ mà, xong còn để mái ngố như vậy nữa nè. Còn bạn thì sao? Thời gian trò chuyện trong khi chụp hình á, thì em thấy cô bé này nói chuyện cũng được, cách mà suy nghĩ về cuộc sống cũng tốt. Hắn có nề nếp hẳn hoi, em thấy là bắt đầu thấy hợp. Còn sau này thì khi mà chia sẻ với nhau thì em biết thêm là ấn tượng của bạn gái em với em á là khi mà bạn gái em đang đứng giữa con đường mà không có thể mà đi qua con lươn á, thì em thấy lâu quá, em tông xe vào giữa, em tránh cho người yêu em đi. Thế là cô ấy có ấn tượng mạnh với em. Em nghe cản trở giao thông vậy đó hả? Mà không bị gì hết. Em cũng thấy có lỗi với xã hội lắm anh. Rồi cái lần nào là lần gặp nhau thứ hai rồi lúc còn đưa Rồi hình sao nữa quen chi? nhau Dạ nữa? chưa? Chụp rồi phải cả Ngày hôm hình nữa. sau em không hiểu sao mà bảo em keo vậy mà ngày hôm sau lại gọi điện rủ em đi ăn chè chị. Dạ thì hồi đó em cũng không biết có động lực vô hình nào để em làm được đó, chứ bây giờ suy nghĩ lại em mới thấy em ngu. Vậy thì cái lúc nào là cái lúc mà hai bạn chính thức quen nhau, tỏ tình với nhau? Trong cái khoảng thời gian từ lúc gặp đến lúc quen là khoảng hơn 2 tháng. Thì trong khoảng thời gian đó hai đứa cũng hay nhắn tin nói chuyện với nhau. Rồi cũng cảm thấy là thích nhau. Nhưng mà không có ai ngỏ lời gì hết. Mà ảnh cũng không bao giờ ảnh thể hiện là ảnh có tình cảm hay gì á. Chẳng qua là ảnh quan tâm em nhiều. Rồi cái tầm mà tháng 11, tháng 12 mưa nó lạnh biết bao nhiêu. Mà chỉ biết ảnh chở em chạy ngoài đường, hai đứa lạnh cống mà em thì lạnh. Em bảo rằng Đạt ơi, cho Nhi mượn cái túi áo Đạt nha. Thì mình định bụng là trời ơi, mình con gái mình chủ động đến nước này thôi, mình thò tay vô túi áo thì biết đâu cầm tay mình. Ai về ngồi sờ sờ chiếc xe không mà chị, không đụng tới tay em luôn. Mắc lái xe mà, an toàn giao thông. Đang chạy hay đang dựng? Đang chạy nhưng mà một tay thì dịnh ga, còn một tay còn lại sờ sờ cái bửng xe, em không hiểu sợ gì nữa. Kiểu là Đâu. Sao vậy em sờ cái bửng xe bị chày hả? Sao? Xe nó cứ rung, nó phát ra tiếng, em sờ xem là nó như thế nào. Em đợi hoài không thấy sờ tay em, cái thôi quê quá, rụt tay lại luôn. Em cũng biết là có thọc vô nhưng mà em cũng nhát, em đâu có dám phản ứng gì đâu. Rồi tới chừng nào mới là tỏ tình. Thế là mấy hôm sau mới đi trà sữa thêm lần nữa. Xong em mới nói là ủa giờ mình đang làm gì của nhau vậy? Cái cười cười em nói giờ muốn là người yêu thì phải nói với em một tiếng rõ ràng, chứ không có
chuyện là im thì tự nghĩ là yêu, rồi mai mốt tự nhiên im lặng mất tâm, tự nghĩ chia tay sao. Thế là em không chịu, em bắt là phải tỏ tình. Cái anh kêu ở đây không phải chỗ để tỏ tình. Trên đường chạy về ngang nhà em á thì có một cái ủy ban nhân dân phường. Nhưng mà anh biết buổi tối ủy ban người ta đâu có làm, mà đã vậy có một cái bụi cây ở trước ủy ban. Tự nhiên cái đang chạy ngang giữa chừng cái kêu ê chỗ này đẹp nè, chỗ này đẹp nè, cái tấp xe vô bụi cây. Mà người ta thì cứ đứng nhìn em giống như hai đứa mất nết, và tự nhiên chui vô lùm cây vậy. Cái sau em kêu tự nhiên Đạt dừng đây làm cái gì kỳ quá, Đạt có chuyện muốn nói, thế là mới tỏ tình. Mà cái đó là em có sắp xếp trước hay là tình cờ em thấy cái cây em tấp vô? Dạ thì em đi kiểu như là em thường hay chở bạn gái em về trọ. Thì về đó thì hay có nhiều người á, thì khó hành động làm việc nên là Em đĩa cái cây đó trước rồi. nên là đúng rồi, bao nhiêu lần em đi ngang qua em thấy chỗ đó vừa tối vừa vắng mà tự nhiên có cảm tình đặc biệt đúng chị, nó cho em cảm giác tự tin. Ủy ban không có Mê cái chỗ đó. ủy ban nhân dân. Rồi sao nữa? Rồi em tỏ tình, rồi em Em nói sao, em làm gì? em xén. Cái anh chàng mới dịnh cái mặt em lại như vậy nè, xong mới bảo với em là Đạt không cần biết quá khứ như thế nào, rồi tương lai thì như thế nào, nhưng mà hiện tại Đạt chỉ muốn nói với Nhi rằng là mình yêu nhau nha. hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi anh. Thế là em cũng ngại quá, em chỉ gật thôi. Xong rồi cái anh chàng được nước lấn tới dịnh cái mặt em lại, thế là hung một cái chốc. Không mà hung cực khổ lắm chị. Cái đầu đơ nè em bẻ lên cũng không cho bẻ, cứ dịnh lên, cứ dính dưới án nhưng em phải bẻ lên, bẻ chọc được rồi hung vô hung. Hôn môi. Dạ. Hay sao? Dính vô cái thôi thả ra. Tại vì em có cảm giác tự tin chỗ đó mà chị. Cột mốc tình yêu là lùm cây trước ủy ban nhân dân phường. Dạ đúng. Dạ nên là sau này rồi cứ mỗi lần đi ngang qua cái ủy ban á, chứ người Là em tấp cứ vô hát. không? Không. Người em cứ cất lên câu hát. Người em cứ cất lên hát là góc phố xưa. Góc phố xưa nơi mình quen nhau. Góc phố này nơi mình quen nhau. Còn kỷ niệm tình yêu nào vui với hai bạn nữa không? Có một kỷ niệm là hai đứa đi ăn bánh tráng nướng. Kế quán bánh tráng nướng là một cái sạp hoa. Thì em thấy có một cái anh đấy, ảnh tới ảnh mua hoa. Mà trong lòng em thì nghĩ ôi anh này cái mặt tồ mà biết đi mua hoa tặng người yêu. Thế là em tò mò em nhìn thử xem là ảnh mua hoa gì. Thì em chỉ là cái trí tò mò em nhìn thôi. Thì không ngờ là người yêu em ghen. Thế là ảnh giận, ảnh im, ảnh không nói gì một hồi luôn. Thế là em cũng nói sao anh có gì anh không chịu nói. Thôi em tự hiểu đi, em tự biết đi. Thế là em cũng đâu có thể nào tự biết được đâu. Hai đứa cãi nhau từ lúc đó đến 12 giờ đêm mà cũng không biết nguyên nhân. Thế là ảnh nhá ra một câu, vậy em mới biết là đi ăn với anh á mà em ngồi em nhìn người con trai khác. Em thử nghĩ xem, em ngoái cổ em nhìn người ta là bằng người khác á, tập cơ cổ 1 năm trời rồi. Tập cơ cổ 1 năm trời rồi. Dỗ dành tí thôi, em đâu có gì đâu. Rồi em xin lỗi rồi này kia nọ. Thế Tại là vì ta tức đúng rồi. Cái lúc người ta hung ta bẻ hoài mà cái cổ không lên. Bẻ hoài không lên mà lúc nhìn nó quắt cái cổ bằng cái cơ cổ tập 1 năm. Cặp này có vẻ nhiều chuyện dở khóc dở cười nè. Còn cái chuyện gì dở khóc dở cười giữa hai bạn hay là Dạ, còn lần đầu em tính ngỏ lời là muốn ra mắt gia đình luôn đó. Thì em nhân dịp là sinh nhật em gái em. Thì hôm đó em cũng đi chụp hình về mệt, em đến trễ. Thế là nhấc máy lên. Đến làm gì, đi về luôn đi. Cái cụp. Rồi cái em nhét máy vô, rồi đi về. Em không ngờ luôn á chị. Ảnh tới trễ nửa tiếng đồng hồ. Mà em thì em hí hửng, em bảo với mấy con bạn nè mày coi nè, Đạt tới một cái tao hù phát nè là năn nỉ. Thế em bắt máy lên, Đạt tới chi nữa, tới trễ nửa tiếng rồi về đi. Xong cái em cúp máy, em đinh ninh trong bụng là chắc rồi khoảng 3 phút 5 phút nữa gọi lại, thôi Nhi xuống đi, ở dưới về thiệt chị. Ngày hôm sau nữa đợi em nguôi nguôi rồi á, ảnh mới nhắn tin ảnh xin lỗi. xin lỗi thì sao? Xin lỗi Nhi là hôm bữa Đạt đến trễ rồi này kia rồi, Nhi đừng có giận nữa rồi. Xong em mới nói là hôm bữa đó là không có giận, nhưng mà bởi vì Đạt đi về thiệt nên Nhi mới giận. Bây giờ hai bạn đã có cái tương lai dự định gì chưa? Dạ rồi, hiện tại thì tụi em đang dự định là trong năm 2018 sẽ tính đến chuyện là kết hôn ạ. Mỗi lần hai bạn giận nhau như vậy thì xử lý như sao? Ai năn nỉ trước hay là có hai bạn hành động như thế nào? Hồi xưa là em rất là lì, nhưng mà từ lúc em quen ảnh là em hết lì bằng rồi. Anh này là ảnh soán ngôi của em rồi.
Bây giờ mà cãi nhau là im lặng là ảnh vô địch luôn. Em bảo là cái việc giỏi nhất trước giờ anh làm là im lặng với em. Bây giờ là em bị lép vế. Thì kỳ vậy, rồi tính để vậy luôn, thua luôn vậy hả? Dạ không, thường thì xuất phát của câu chuyện thường là bên đây thiếu lý lẽ chị. Nên là em cũng căm tức không chịu được, nhịn thì cũng thiệt thòi cho bản thân. Suy nghĩ kỹ nha. Rồi hai bạn suy nghĩ kỹ chưa? Tôi nói thiệt đó. Nãy giờ tôi thấy là phải suy nghĩ kỹ đó. Dạ không, nhưng mà sau cũng vài ngày cũng sống yên tĩnh lặng nên thôi mình cứ chơi lướt sóng suốt cuộc đời. Không nói được đâu. Không nói Sóng được đâu. nhỏ nhỏ còn lướt được nha em, sóng to gió lớn là chìm luôn nha cưng. Dạ không, tụi em thường thì những cái chuyện nhỏ nhỏ, xong rồi do tính em cũng nóng á, rồi nói nhiều nữa cái hay nói qua nói lại thì ảnh cáu thôi. Chứ cũng không phải là những cái chuyện gì lớn lao hết. Những cái tánh thói hư tật xấu gì của hai bạn mà mình muốn đối phương thay đổi không? Hiểu hết những cái tật xấu của nhau hết chưa? Dạ em thấy ảnh có một cái tật xấu nhất mà chắc hơn cả năm rồi vẫn chưa thay đổi được, đó là cái tật đến trễ. Trời, ảnh đi trễ cực kỳ luôn chị. Em con gái mà nhiều khi là 15 phút em đã chuẩn bị xong rồi, mà ảnh em không biết ảnh làm cái gì ở nhà nữa. Mà ví dụ ảnh hẹn em là 8 giờ, em phải hỏi kỹ 8 giờ anh đi hay 8 giờ anh tới. Bảo là 8 giờ anh tới là 8 giờ rưỡi mới tới nha. Vậy á, không bao giờ mà đúng được. Lúc nào em đợi là ít nhất phải 20 phút. Sao vậy? Sao bạn luôn luôn tới trễ vậy? Thích làm giá hả? Em không có dám, nhưng mà chắc do em sắp xếp mọi thứ nó không hợp lý nên là đang giữ chừng có sự cố hay là lý do khách quan gì đó. Không lẽ sự cố gì nguyên năm lúc nào hẹn nhau cũng có sự cố? Em cũng cố gắng sửa. Dũng uống nhiều hôm đến sớm mà cũng không được ghi nhận. Rồi ngoài cái tính xấu đó còn gì nữa không? Hôm nay trình bày hết luôn đi. Dạ. Để biết đâu có sự suy nghĩ lại. Em cũng thấy là ảnh khá là khó tính. Em thì nhiều khi em hơi hời hợt một tí rồi nhiều lúc em tức lắm, em cứ bảo nửa già ở mình đi chứ không ai ở nổi. Khó khăn quá mà vẫn như vậy thôi à. Em coi chừng em á, em là người ở tới già đó. Còn bạn em sao? Có tính xấu gì của người yêu mình không? Dạ, cũng có. Người yêu em có cái tật cứ hay bóc tay bóc chân, bóc da chứ. Da cứ chóc ra, bóc hoài à. Rồi sao có bỏ cho miệng ăn không? Cũng có cắn mà không biết có nuốt không thôi. Cứ mỗi lần em lườm rồi em kêu là để ý kìa cái chuồng quá. Em yêu anh. Em anh mặt không cảm xúc luôn. Em ấy riết rồi em không tin vào cái câu nói em yêu anh. Rồi có cái đó thôi. Còn gì nữa không? Người yêu em tật vô tâm á anh. Hay vô tâm, nhiều khi không để ý tới em á. Có một lần thì về quê trên dọc đường đi về thì hai bên đường hay có bánh tráng trộn á. Thì đi vô, người yêu em xuống xe thì vô mua, em đứng dưới, người em trên nó cứ bốc thử bánh anh. Không biết em dưới đang trên xe cũng thèm thuồng. Em nhìn nó nuốt nước mắt mà anh tỉnh bơ, không liếc em một nửa giây nào luôn. Ê, bây giờ mình dành ăn với người yêu mình luôn á hả? Cái ví dụ vui hơn nhưng mà thường là như vậy, hay dẫn đến cái cuộc gây gỗ. Nhưng mà thường gây khoảng cứ 1-2 ngày em cảm thấy có sự thôi thúc, mình thôi mình làm lành lại đi, mình dai thì mình chủ động bỏ qua rồi mình giải thích lại với nhau. Bây giờ vài ngày trước lần đầu em giận á thì em vừa để người yêu em trước cửa, em vừa chạy khoảng 100 mét là em cũng cảm thấy mình phải bỏ qua rồi quay lại rồi. Vừa quay lại là thấy người yêu em nước mắt giàn giụa rồi. Cô bé cũng mau nước mắt. Bây giờ đến ngày lúc cưới hai bạn còn thấy mình có những khó khăn gì nữa không? Còn phải vượt qua? Dạ con, em cũng cảm thấy là tính em vẫn còn trẻ con quá. Nên là từ đây đến lúc đó em cũng phải cố gắng em thay đổi bản thân mình nhiều hơn, rồi lo lắng suy nghĩ nhiều hơn cho ảnh. Nên là em giống như hồi trước giờ em được ảnh chiều chuộng nhiều quá, thành ra cái tâm lý của em là cái gì em cũng ưu tiên cho cái suy nghĩ của mình trước. Em cảm thấy đó cũng là một cái khó khăn, bởi vì nó là cái nguyên nhân làm cho hai đứa cứ hay cãi nhau. Còn bạn? Trước mắt thì em cũng có muốn cải thiện về mặt kinh tế. Ba cái giận hờn lặt vặt á, nhiều khi mai mốt nó dồn lại nó rất là mệt mỏi. Dạ. Cố gắng, đường còn dài lắm, còn phải lo kinh tế rồi này kia. Thay vì những cái lúc giận hờn vu vơ, ta ngồi với nhau ta tính làm sao phát triển kinh tế để cho hai đứa sau này còn sinh con đẻ cái nữa nha. Cố gắng lên nha hai bạn ha. Dạ. Rồi chị Tường khuyên rồi đó, hai bạn có điều gì muốn nói với nhau nữa hay không? Dạ có. Em thật ra từ trước đến giờ mặc dù cứ hay cãi nhau nhưng mà em vẫn nhận thấy được rằng anh rất là tinh tế và quan tâm đến những điều nhỏ nhặt, quan tâm đến em rất là nhiều. Và em muốn gửi đến anh lời cảm ơn chân thành bởi vì những tình cảm anh đã dành cho em. Cảm ơn vì anh đã yêu em.
Rồi. Dạ, hôm nay dạ chương trình thì em cũng em quên hồi nãy em có nhắc kỷ niệm, em quên lấy kỷ niệm của mình ra. Mang đây là kỷ niệm là sinh nhật, là người yêu em có tặng cho em một món quà. Hả? Là kể lại kỷ niệm đó hả? anh khoe Chia sẻ thì với chương trình á. À, Em quên. Đó. Rồi một cái hộp em nghĩ làm thức đêm mấy hôm làm rất là công phu. là quà này của em tặng ảnh hả? Cái gì ở đây Là nè? hôm nay khoe với anh chị á hả? Hình trời ơi, dễ thương Hình chưa? hai đứa muốn bên anh bình yên đến suốt đời. Cảm ơn anh đã đến bên em, thương anh Ủa, rất nhiều. cái hộp này là cái gì vậy? dạ ở trong này có hình nữa, tức là mở ra đó. Ồ. Ồ, cái gì vậy? Đưa đây chị cầm cái này cho. Em nghe lời cầu hôn với anh. Em đồng ý không? Em đồng ý. Suy nghĩ kỹ nha. Thôi cái tay nó rung rồi. Em cảm thấy như thế nào? Dạ, thật sự em cảm thấy rất là bất ngờ. Em cũng có một món quà muốn tặng cho bạn trai em. Nào. Em có một cây viết muốn tặng cho anh. Trên cây viết này có tên của anh. Em muốn tặng cây viết này để chúc cho anh trên con đường tương lai sắp tới sẽ thật là nhiều thành công, và cũng như nó là một cái động lực để anh cố gắng hơn nữa. Đến khi nào anh ngồi vào được những vị trí cao cấp hơn nữa, ví dụ như là chủ tịch hay gì đó, thì em sẽ tặng những cây bút xịn hơn. Cảm ơn em phải cố gắng. Chúc mừng hai bạn, chúc cho những cái tương lai, những hoài bão ước mơ của hai bạn sẽ sớm trở thành hiện thực. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn. Và đây là những phần quà các bạn có cơ hội nhận được. Một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Chúng ta còn có một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting và một thẻ xem phim Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Bên cạnh đó Như còn có 4 bình sữa rất là dễ thương đang chờ các bạn ở phía trước. Hãy chọn đi và quay đi. Và các bạn đã chính xác nhận được một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Xin chúc mừng hai bạn. Mà thấy tự nhiên quay qua hôn trộm em một cái. Đánh rơi nụ hôn đầu sau lưng anh. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Rồi. Rồi mời hai em ngồi. Dạ, em là Trần Minh Tới. Hiện em năm nay 31 tuổi. Hiện tại em là kỹ sư cơ khí. Em đang sống và làm việc tại Vũng Tàu. Còn đây là vợ chưa cưới của em. Em đây là Linh ạ, năm nay em 26 tuổi, em là nhân viên văn phòng và cũng đang sống và làm việc ở Vũng Tàu ạ. Cơ duyên nào hai bạn quen nhau? Linh quen một bạn đồng nghiệp của em. Hôm đó là Linh và bạn Linh cùng đi chụp hình. Thế anh đó, bạn đồng nghiệp của em lại mà rủ em lên chụp hình chung luôn. Thế là em gặp Linh trong cái buổi chụp hình hôm đó. Bữa nay đi chụp hình rồi em với trai cũng đi chụp hình nữa. Không, em là người có chụp hình máy ạ. À, vậy là em chụp hình cho cổ luôn hay là sao? Dạ, em chụp cho anh Linh. Lúc mà ấn tượng lần đầu tiên bạn thấy nhau như thế nào? Em thấy anh hồi đấy là rất là ốm với cả đen, nhưng mà mặt thì nhìn trẻ, nên là em tưởng là ít tuổi hơn em, mà em có gọi là cô. Tự nhiên cái mới gặp người ta kêu ta cool quá. Kỳ vậy? Dạ, em nghĩ là ít tuổi ạ. Còn em, ấn tượng của em về bạn gái mình lúc đó là sao? Thì lúc đầu em thấy Linh thì cũng là dễ thương, có vẻ rất là hiền. Hôm đó nó có hai người chụp là Linh và bạn Linh. Đúng là em thấy Linh dễ thương hơn nên em toàn chụp Linh mà. Nhưng mà người ta kêu mình bằng cu là mình cũng thấy dễ thương luôn. Lúc mà đi uống nước sau ạ, gọi em Pháp làm em cũng hơi hụt hẫng. Nhưng mà em mới hỏi Linh sinh năm bao nhiêu. Linh nói Linh sinh năm 92. Thế em nói là em sinh năm 87. Có quê lại không? Có quê lại không em? Dạ quê ạ. Nhưng mà anh ấy cũng nói là cũng nhiều người nhận xét anh ấy là trẻ, nên là em cũng nhầm là cũng đúng rồi. Cuối cùng sau đó chuyển qua gì? Thì chuyển sang anh ạ, tại vì em biết tuổi rồi.
hôm đấy là bọn em buổi tối có rủ nhau lên ngọn Hải Đăng ở Vũng Tàu ạ. Tự nhiên có trời mưa, thế là hai đứa chạy trú vào trong cái nán của cái nhà. Tự nhiên thấy quay ra cầm tay em không có phản ứng gì cả. Thế là tự nhiên thấy ông ấy quay qua, ông ấy ôm, em cũng để cho anh ôm và bọn em cũng tự cảm nhận là từ đấy là yêu nhau đấy ạ. Cơ hội trời cho ha. Lãng mạn quá ha. Đứng trên ngọn Hải Đăng của Vũng Tàu rồi nọ, gió thổi lành lành. Rồi bao lâu tới khi nào mới tới đôi hôn đầu tiên? Cũng thì mấy hôm sau ạ, bọn em đi xem phim. Em cũng cứ nghĩ là ông ấy quay qua ông lấy bắp ăn thôi. Và thấy tự nhiên quay qua hôn trộm em một cái. Đánh rơi nụ hôn đầu sau lưng anh. Thực sự là đi xem phim không nhớ phim là cái gì luôn ạ. Thế quá rồi đâu còn biết gì nữa. 2 năm quen nhau thì hai em có những cái kỷ niệm nào đáng nhớ nhất? Em đi tắm biển xong người em nó bị dị ứng nổi mẩn hết lên. Thì anh tới cũng có đến chăm sóc cho em rồi mua hoa kim ngân nấu nước cho em tắm. Ồ, biết mua hoa rồi nấu nước cho bạn gái tắm luôn. 2 năm rồi. Thì có những cái sóng gió gì xảy ra trong cuộc tình của hai bạn không? Bọn em ít cãi nhau lắm. Nhưng mà có 2 cái biến cố lớn đấy. Lần đầu tiên là Linh giận em. Mà đấy là cũng lần đầu tiên mà em không ngờ là Linh giận em dữ như vậy. Linh không nói gì, Linh không làm dữ nhưng mà Linh im lặng. Và lúc đó là em rất là lo. Anh ấy đến phòng em chơi và cũng có khoe là trong máy điện thoại của anh có lưu cái tấm hình đàn cá voi ấy, là anh đi làm ngoài biển, cá heo. Anh đi làm ngoài biển mà anh chụp được. Thì em nhìn trong điện thoại thì thấy có hình một cô gái. Xong lúc đấy là em cũng có hỏi anh ấy. Thế là anh ấy bảo là đấy là người yêu cũ của em. Thế là tại vì bọn em mà trước khi quen nhau á, còn nói với nhau, thống nhất với nhau là ký ức về cái người cũ á, hay là hình hay là những cái gì á thì lên xóa sạch. Nhưng mà tự nhiên em lại thấy trong máy ảnh là vẫn có cái hình đấy. Thế là em cũng giận vì là cũng không nghĩ là anh ấy còn giữ đúng không? giữ. Thì lúc đó thì em cũng chỉ biết xin lỗi Linh thôi. Thực sự là em không có cố ý, em cũng xài hết rồi. Mà sao còn sót? Còn sót. Đợt giận nó kéo dài bao lâu? Dạ cũng chỉ 3 ngày thôi ạ. Lúc đấy là em cũng bực á, mà em bực thì em hay khóc ạ. Rất là mau nước mắt. Biến cố thứ hai. Biến cố thứ hai là nếu mà chuyện đấy mà không giải quyết ấy thì có khi là tụi em chia tay. Tại vì chủ là do công việc của em ấy, nói chung là cũng gần đây thôi, là hồi tháng 10. Lúc đó đã là quyết định đến với nhau rồi thì là Linh muốn là em ra ngoài Bắc về nhà Linh, mua vé từ tháng 6 cơ. Là tháng 8 em ra, nhưng mà do em đi biển ấy, cái việc của em chưa xong, em cứ ra ngoài đó xong rồi delay thời tiết em không về được thì lại đổi vé đến lần cuối cùng là tháng 10. Và em hứa là ngày đó em về rồi, em sẽ có máy bay em về, nhưng mà do thời tiết tiến độ em không có về được á thì đêm đó em cũng gọi về cho Linh là chắc anh không có về được thì lại lùi vé tiếp. Em biết là lúc đó là em khó nói lắm, rất khó để nói cái câu đấy. Và em biết thì Linh cũng giận em mà khóc. Vé bọn em đặt một lần là từ hồi tháng 8 là về, mà đến lúc công việc của anh lại chưa xong, thế là lại đến tháng 10, đầu tháng 10 là định về nữa mà lại cũng không được nữa, em lại phải đi đổi vé, là đến tận gần cuối tháng 10 á là em 3 lần. Dạ 3 lần luôn á. Thế là mà em đổi mà đến nỗi chị bán vé chị cũng cứ bực mình á. Đến lúc mà anh ấy lại gọi về cho em, mà cái lần mà đấy lần thứ hai rồi, em cũng cứ gọi về với gia đình ở ngoài Bắc, ở ngoài quê là đến cái tầm đấy là bọn con về á. Mọi người ở nhà thì rất là mong, mà cứ hồi lại 3 lần. Cái lúc đấy là em rất là buồn. Mà cái ngày mà cuối tháng 10 em đặt, em bảo là đây là hóa tam ba bận, lần cuối này mà anh không ấy được á thì chắc là mình chia tay á. Lúc đó phản ứng gia đình em như thế nào? Lần đầu thì bố mẹ em á thì cũng bảo là do công việc của tớ như thế thì thôi cứ rời lại thì về sau cũng được. Lần thứ hai thì em không dám nói nữa, thế là anh tới thì anh bảo là để anh gọi điện. Rất may là lần cuối cùng em về được. Là lần cuối cùng là cuối tháng 10 đó là về được. Dạ. Và lúc về nhà thì gia đình của em nhận xét về tới như thế nào? Gia đình em thì được cái là rất là tôn trọng cái ý kiến của con cái.
Dạ, thì em cũng có nói với gia đình là em dẫn về như vậy là quyết định là bọn em sẽ tiến tới hôn nhân á. Nên bố mẹ rất là ủng hộ, ông cũng ủng hộ. Yêu xa như vậy có nhiều khó khăn quá, đúng không? Mà sao hai bạn lại quyết định là chọn nhau? Sau cái sự cố đấy á, thì anh Tới cũng có hứa với em là anh cũng sẽ cố gắng để mà cân bằng giữa công việc với cuộc sống. Và em cũng thấy anh ấy gần đây là cũng có thay đổi công việc các thứ, là cũng bớt rồi. Nhưng bây giờ là hai bạn là đã có tính gặp gia đình rồi, định ngày rồi gì chưa? Thống nhất là ngày cưới là cuối tháng 3. Bây giờ hai bạn đã hiểu hết được tánh tình của nhau, hiểu hết cái tật xấu của nhau hết chưa? Mình có cái điểm gì mình không hài lòng, mình muốn đối phương sẽ thay đổi không? Em chỉ mong Linh là khi Linh giận vì em á, Linh nên nói với em, đừng có im lặng Phải quá. đưa cái tín hiệu gì cho mình biết là giận cái gì, giận đúng không? cái gì. Nhiều khi những lúc đó đối với em không khí nó nặng nề đó. Em thì thấy anh Tới á, là có cái tính là rất hay cả nể. Ai nhờ gì cũng cứ nhận giúp hết, thức đêm thức hôm để mà làm á. Tật nữa là không uống được bia rượu nhưng mà ai mời cũng uống. Không là uống thì về thì kiểu đi đường á, đi xe máy mà cứ buồn ngủ. Xong lại có về nhà thì có thể ói. Nên em không thích. Với cả anh ấy thì rất là khô khan, không có chịu thể hiện cái tình cảm ra ấy. Không có nói lời yêu, ít khi nói lời yêu với em ấy. Anh muốn nói với em là khi mà quen nhau đúng là em thiệt thòi nhiều. Anh cũng đi xa suốt ngày. Và ngay đến cái điều cơ bản nhất là anh cần nợ em là một lời tỏ tình, một lời cầu hôn. Anh mong là khi mà cuộc sống sắp tới ấy, thì anh là chỗ dựa cho em là chỗ dựa, cũng là một phần chỗ dựa cho anh. Nhiều khi là anh không cân bằng được công việc với cuộc sống thì em lôi anh lại, làm giống như là nơi để anh trở về. Em ơi mình đã xa nhau hơn có. Em sẽ là nơi để anh trở về. Anh có món quà kỷ niệm với em, anh có nhìn luôn. Đâu? Quá. Nhắn như để hai đứa đi chọn. Em ơi em nhớ nắm tay Anh thấy ai cũng khuyên anh là cái này, anh coi như cơ duyên, giống như khi anh gặp em. Cảm thấy như thế nào? Em bất ngờ ạ, em không nghĩ là anh ấy tặng quà và nói những lời, nói chung là lần đầu tiên em nghe. Chị thấy là bạn trai của em đúng như là em với nói luôn, và anh cũng tự nhận thấy mình là giống như là khúc gỗ hơi khô khan tình cảm. Nhưng mà chị nghĩ như thế này, cái đó mình cũng có thể điều chỉnh được em. Mình cố gắng mình để ý, mình thay đổi chút xíu, phải không? Chỉ cần một cái hành động nhỏ nhỏ, không cần nói nhiều. Hay là một hai cái lời hoặc cử chỉ quan tâm thôi thì sẽ làm cho người bạn gái của mình vui lên rất là nhiều, và đó cũng là cái hạnh phúc đem đến cho mình luôn. Lúc nào cũng nắm chặt tay nhau, tại vì em biết là cô đã thiệt thòi rồi. Yêu xa mà, phụ nữ ai cũng thích là luôn luôn có người bạn trai ở bên cạnh. Thì khi mình đã yêu xa là mình biết là người phụ nữ mình đã thiệt thòi rồi. Chúc hai bạn hạnh phúc. Ok, chúc hai bạn hạnh phúc nha. Ok, bây giờ sẽ là những phần quà đến từ chương trình mà các bạn có thể nhận được. Đầu tiên đó chính là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Và một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Và ngoài ra là 4 bình sữa may mắn của chương trình Yêu Là Cưới đang chờ đợi các bạn ở phía trước. Xin mời hai bạn hãy đặt tay của mình lên vòng xoay may mắn đi ạ. Chụp hình cưới chưa? Dạ, bọn em cuối tháng này ạ. Cuối tháng này à? Biết đâu có được một cái váy cưới đẹp thì sao? Và phần quà mà các bạn sẽ nhận về cho mình đó sẽ là quà một bình sữa đến từ chương trình Yêu Là Cưới. Thôi cảm ơn các bạn rất nhiều, chúc các bạn hạnh phúc nha. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Nếu quý vị yêu thích Yêu Là Cưới thì đừng bỏ lỡ khung giờ quen thuộc vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 các bạn nha. Và quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi, đó chính là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Hãy luôn nhấn nút subscribe để ủng hộ cho chương trình cũng như là fanpage của Yêu Là Cưới. Cảm ơn quý vị rất nhiều vì đã dành thời gian theo dõi chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại.
là cưới. Không có biết vàng là gì hết trơn á, cái em cũng chọc. Giờ em á, 11 sau này anh cưới em nha, anh cho em 1 chỉ luôn á, cười vui hớn hở luôn, đi khoe với mấy chị trong nhà, mấy chị cười cho. Nghe là 21 anh hứa em là anh lấy em, anh cho em 1 chỉ vàng. 1 chỉ vàng luôn, nhiều lắm em. Kêu chứ không, má anh không khó nhưng mà chọn dâu khó. Nghe vậy rồi muốn chết luôn. Hãy đến với Yêu là cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7